thành ra mình không cần phải trả lời. Mình nghe dạ xong rồi mình làm cái không cái chuyện của mình, rồi mai mốt bà cứ nói nữa thì mình cứ đi chỗ khác, rồi mình đổi đề tài. Đó 40 đó. Dạ. Rồi khi em và nhà em có một chút thông dong với nhau thì bà hấm hứng thì đúng rồi, tức là thấy sốt ruột. Không, như bài tưởng như giống như là đi về nhà bà ở xong rồi còn tình tứ với nhau, rồi rất nhiều khi cũng gai mắt. Gai mắt là tại sao mà lại giống như bẹo hình bẹo dáng trước mặt bà. Thì bây giờ cái đó thì mình né. Có nghĩa là có muốn bẹo hình bẹo dáng thì là đi vô cho phòng, trong phòng riêng, hoặc là người làm đi ra ngoài, đưa nhau đi ra ngoài. Thành ra bây giờ đó, cái điều mà cô trông mong là được cái sự thông cảm của mẹ chồng, nhưng mà muốn được sự thông cảm thì phải có cái sự hợp tác của cả hai người. Và tôi nghĩ rằng cô chỉ nên làm tròn cái bổn phận làm dâu của mình thôi. Tức là mình biết rằng đúng, mình trong gặp kinh tế khó khăn, mình phải nhờ về, mình cần sự giúp đỡ thì nhưng mà cô đừng quên bổn phận của mình nhé, là vẫn chăm sóc cho bà, vẫn đỡ đần công việc, cái chuyện gì mà cô thấy cô làm được nên dành lấy mà làm. Tức là mình vẫn làm tròn cái bổn phận của mình. Còn nếu mà bà hiểu thì mình mừng, còn nếu mà bà không hiểu thì mình chịu đựng. Có nhiều lúc đó chị biết không, là đối với một người phụ nữ thì qua một cái giai đoạn nào người ta gọi là trông già dạy trẻ, có nghĩa là lúc đó bắt đầu phải nuôi, có cái trách nhiệm trong lòng mình là nuôi những người lớn tuổi. Đó là cái phong tục của Việt Nam. Và lúc đó là mình dạy con mình nhưng mà trông già dạy trẻ. Đó là cái và đúng như vậy. Và mình nhất là mình mà càng cái vai trò của mình càng nhỏ đó thì mình lại càng có bổn phận phải đi bước trước. Chẳng hạn như mình không có đợi cho mẹ chồng hiểu mình, mà chính mình phải hiểu mẹ chồng. Chăm sóc mình đi trước một bước là mình go extra mile đó. Có nghĩa là mình phải làm thêm cho những người đó, chứ không có đợi người ta làm cho mình rồi trách móc. Lấy thí dụ là đối với người mẹ chồng này thì thiếu gì chuyện mà cô có thể lấy cảm tình, mà cần đi bác sĩ thì thay vì mình để cho chồng đi, mình nói thôi để con đưa đi cho. Các cụ lớn là rất là cần cái chuyện mà di chuyển. Đó. Hay là ví dụ mình đi chợ về mình mua một cái bánh, cái quà gì cho con mình á, thì mẹ ơi con biết mẹ ăn gỏi cuốn, con mua cho mẹ nè. Đúng rồi. Và những cái đó nó đi rất là xa. Và cũng biết là lúc nào cũng nhớ, và vả lại cái tâm lý của người già, có thể em không biết là em đúng hay không, nhưng mà họ trở lại như một người trẻ con và họ muốn attention. Cho nên bây giờ mình cứ đưa cụ lên là cụ là số 1, cụ là số nhất. Đó. Là cụ và sau đây là những cụ sẽ coi cái cô con dâu này như con gái. Vâng, đúng như vậy. Nhưng mà sau đây là những cái chi tiết đặc biệt cho tâm lý người già. Người già là hay quên. Cho nên các bà lo lắm. Các bà muốn mình làm cái gì là muốn mình làm ngay. Đúng rồi. Cô không đợi được, cô sợ quên. Thành ra nếu mà biết ý mẹ chồng cần cái gì làm ngay và báo cáo. Đây là cũng y hệt. Mẹ ơi mẹ con làm cho mẹ rồi. Mẹ đây nè, cái này chuyện này xong rồi. Và khi mà bà nhờ một cái gì đó, mình nhìn thẳng vào mặt bà, mình nói là ngày hôm nay mẹ muốn con đi chợ mua cái này cho mẹ, đúng không? Hiệu này. Và khi mà đi nhanh chóng đi liền, chứ mình đừng có nghĩ rằng thôi cái này ngày mai đi chợ mua luôn. Không, nhiều khi mình phải lấy xe ra, mình làm một chuyến đặc biệt cho cụ và mình mua ngay về thì cụ rất là vui. Tại vì người lớn á không phải là muốn là có là được đâu, mà phải có ngay cơ. Có ngay đó. Cho nên nhiều khi mình phải mất công làm một chuyến xe lái ra để mua một cái vật đó thôi thì cụ vui vô cùng. Có nghĩa là lấy lòng cụ để đem cụ về phe mình, để không có ai la lối mình thì mình đỡ khổ quá. Mẹ mình lấy lòng chứ mình lấy lòng ai mà mẹ chồng cần lấy lòng, phải lấy lòng nhiều hơn. Và mình làm một chuyến đặc biệt để mà mua cái đó cho cụ. Và nhiều khi cụ về đó cụ còn chê là cái hộp này đó nó màu này không có đúng đâu, nó phải màu kia mới đúng, là nhiều khi phải đem đi đổi cho cụ nữa cơ. Đó. Thành ra từng ly từng tí như vậy thì cái mỗi người có một cái tâm lý riêng. Và hình như là mình phải biết nhắc đi nhắc lại nhiều lần. Nhiều khi đó cụ quên ví dụ như mà cụ lo sợ, cho nên mình mới phải lặp lại cho lại cụ nhiều lần để cụ an tâm
là cụ đừng có, là mình không quên của cụ, là mình nói lên cái ý của cụ. Thì nó nói tóm lại là mình phải chia tay ở đây. Thì em đừng có tủi thân nữa, đó là ai cũng vậy. Thì em tìm cách tâm sự với những người đồng hội đồng thuyền. Cái thứ nhất. Cái thứ nhì là em làm đúng cái bổn phận con dâu của em, và làm hơn thế nữa là phải săn sóc cho cụ, tình nguyện làm những cái điều mà cụ thấy quan trọng. Nếu mà mình đón ý cụ thì quá tốt, còn nếu mà không đón ý đến nữa, những cái gì mà cụ muốn mình làm đó thì mình làm liền lập tức và làm cho thiệt đúng ý cụ. Thì đó là những cái điều mà mình có thể làm lấy lòng cái người mẹ chồng của mình, và cái đó không có mất mát gì cả. Trong cuộc sống của mình có thêm vui vẻ, và người chồng của mình đó sẽ thương yêu mình hơn nữa. Rồi hết giờ rồi, hết giờ rồi. Bây giờ đã hết giờ. Quỳnh Thi và bác sĩ Lê Phương Thúy sẽ hẹn quý vị vào thứ Hai tuần tới nhé. Vâng, xin kính chào quý vị.